Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đừng lên tiếng, giả vờ như mọi thứ đều bình thường. 3 giờ sáng, tôi bị đánh thức bởi tiếng tin nhắn bên gối. Tin tức này đến từ chồng tôi Lục Hà. Tôi tức giận quay lại, đá mạnh một chân, bên cạnh nói như sấm: Lục Hà, anh điên rồi. Gửi tin nhắn gì cho tôi vào nửa đêm? Lục Hà mạnh mẽ tiến lên. Giây tiếp theo, nỗi sợ hãi đột nhiên quét qua mọi lỗ chân lông của tôi. Người đàn ông nằm bên cạnh tôi không phải là Lục Hà. Người đàn ông trước mắt mặc bộ đồ ngủ giống như Lục Hà. Ngay cả thân hình và kiểu tóc cũng rất giống với Lục Hà. Nhưng mặt thì hoàn toàn khác. Miệng đàn ông đỏ như máu, cười tê tét với tôi. Một cảm giác mát mẻ rất lớn từ lòng bàn chân nó đập vào đầu tôi. Toàn thân bắt đầu run rẩy không kiềm chế được. Sam, em bị sao vậy? Giọng nói của người đàn ông rất giống. Một nửa môi tôi không thể thốt ra bất kỳ âm thanh nào. Giả vờ như mọi thứ đều bình thường, tôi chợt nhớ ra nội dung tin nhắn đó. Sao em run vậy? Có quá lạnh không? Người đàn ông có nở một nụ cười dữ dội với tôi. Không sao, tôi cố gắng kiềm chế nỗi sợ hãi bên trong. Vừa mới nói ra 2 chữ, em vừa nói tin tức gì vậy? Cho tôi xem. Người đàn ông ngừng cười, nhìn chằm chằm vào điện thoại bên cạnh gối của tôi. Tôi nhìn anh ta lấy điện thoại đi. Mồ hôi lạnh lập tức nằm xuống từ trên má tôi. Nếu anh ấy phát hiện ra tin nhắn đó, hậu quả khó tưởng tượng. Mật khẩu điện thoại là bao nhiêu? Khuôn mặt ủ rũ của đàn ông kinh khủng vô cùng. Đó là sinh nhật của anh. Thực ra mật khẩu căn bản không phải là sinh nhật của Lục Hà, mà là sinh nhật của chính tôi. Nếu thật, Lục Hà chắc chắn biết mật khẩu điện thoại của tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào khuôn mặt đáng sợ của đàn ông, trái tim hoảng loạn như bị một bàn tay to nắm chặt. Âm thanh mở khóa điện thoại di động. Trái tim tôi sắp nhảy ra khỏi miệng. Làm sao có thể? Người đàn ông trước mắt hoàn toàn không phải là Lục Hà. Làm sao anh ấy biết sinh nhật tôi? Và làm sao anh ta biết mật khẩu điện thoại là sinh nhật tôi? Sam, em thật nghịch ngợm. Người đàn ông cười tê tét, cực kỳ kỳ quái cười với tôi. Tóc trên người tôi sắp dựng lên rồi. Cái gì đây? Người đàn ông đưa tin nhắn trên điện thoại đến trước mặt tôi, ánh mắt như muốn ăn thịt người. Làm sao tôi biết nó là gì? Đây không phải là anh gửi cho tôi sao? Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, làm vẻ tức giận. Còn dám cãi lại nữa? Người đàn ông đột nhiên tát mạnh vào mặt tôi. Tôi đau đớn che mặt, không thể tin được khi nhìn người đàn ông trước mặt. Tiểu thiện nhân, Lục Hà làm sao có thể mắng tôi như vậy? Hắn đóng vai Lục Hà, mặc quần áo giống hệt chồng tôi, ngủ bên cạnh tôi. Nhưng người đàn ông trước mắt tuyệt đối không phải là Lục Hà. Hôm nay, đó là kỷ niệm 2 năm ngày cưới của tôi và Lục Hà. Sau khi tôi đón Lạc Lạc từ trường mẫu giáo về, tự tay chuẩn bị một bàn đồ ăn lớn, còn ăn mặc cẩn thận nữa. Không ngờ, đột nhiên nhận được điện thoại tăng ca của Lục Hà. Tôi tức giận, sau khi cúp điện thoại xong, cơm cũng không có tâm trạng ăn, đi ngủ sớm. Nửa mơ nửa tỉnh, tôi mơ hồ cảm giác được Lục Hà đã trở về. Hắn kéo chăn lên nằm bên cạnh tôi. Tôi vẫn còn giận anh ấy vì làm thêm giờ, không quay lại nhìn hắn. Và giờ tôi mới biết, có lẽ nằm bên cạnh tôi, từ đầu đến cuối là một người lạ. Người đàn ông thở hổn hển, tiếp tục nhìn điện thoại của tôi. Lạc Lạc, tôi chợt nghĩ đến con trai mình. Tôi không thể quan tâm nhiều như vậy nữa, đi thẳng đứng dậy bước nhanh đến phòng Lạc Lạc. Đẩy cửa vào, Lạc Lạc ngoan ngoãn ngủ trên giường nhỏ. Trái tim tôi cuối cùng cũng thả lỏng, tôi chạy đến bên giường muốn ôm Lạc Lạc. Khoảnh khắc mở chăn, trái tim tôi hoàn toàn lạnh trước mắt. Cậu bé hoàn toàn không phải là Lạc Lạc, nó mặc bộ đồ ngủ giống Lạc Lạc, nhưng ngoại hình hoàn toàn khác với Lạc Lạc. Mày là ai? Con trai tao đâu? Tôi hét vào mặt cậu bé trước mặt. Lo lắng lấp đầy tất cả. Tôi hoàn toàn quên mất nội dung gợi ý trong tin nhắn. Có thể là bị giọng nói của tôi làm cho sợ hãi. Cậu bé khóc. Người đàn ông trong phòng bị tiếng khóc thu hút. Nhìn thấy ở đây tạm dừng một chút, tôi giới thiệu cho các anh em một cái vui. Nếu bạn cũng độc thân, lại muốn một cô bạn gái dễ thương nghe lời, hai người nắm tay đi. Có rất nhiều cô gái xinh đẹp trên đó. Giao Hoàng Tràn Ăn sẽ cùng nhau nấu ăn, mua quà cho bạn vào ngày sinh nhật, sẽ cùng bạn chơi game. Ngoài ra còn có nhãn du lịch thể thao, dễ dàng tìm được bạn gái chơi cùng. Anh họ lớn mất chưa đầy 2 tuần để giao hàng. Các bạn cũng vào phần bình luận thử xem. Hắn đá vào lưng tôi. Cơn đau quét qua toàn thân ngay lập tức. Tiếp theo, các người là ai? Tôi quỳ trên mặt đất và hét lên, hơn là sợ hãi. Lúc này tôi lo lắng hơn về sự an ủi của Lạc Lạc. Người đàn ông lấy ra 2 giấy đăng ký kết hôn, đập mạnh vào mặt tôi. Khoảnh khắc cầm giấy đăng ký kết hôn lên, tôi sửng sốt. Bên trong in hình tôi và người đàn ông này. Thời gian nhận giấy phép là ngày lễ tình nhân 5 năm trước. Đó là ngày tôi và Lục Hà kết hôn. Người đàn ông trước mắt này, chẳng lẽ thật sự là chồng tôi Lục Hà? Tôi nhìn người đàn ông lạ thường. Hắn lại tát vào mặt tôi.
Con đĩ, đừng giả vờ điên với tôi. Lục Hà trừng mắt nhìn tôi. Trong ánh mắt là một loại thích thú thưởng thức con mồi. Sau đó lại làm tròn cái tát treo giữa không trung. Biểu tình hung dữ như muốn ăn thịt người. Tôi nhắm mắt theo bản năng. Sợ hãi và sợ hãi không có nơi nào để trốn. Mẹ ơi, đứa nhỏ mặc quần áo giống Lạc Lạc. Cậu bé đến bên tôi, dùi đầu ôm vào lòng tôi, làm gián đoạn động tác tiếp theo của người đàn ông. Mẹ, con sợ. Muốn men gu với con. Lạc Lạc mà tôi hoàn toàn không biết, quyến rũ trong vòng tay tôi, như thể nó thực sự là con tôi. Nhưng tôi biết rất rõ, hắn không phải Lục Hà trước mắt, cũng không phải chồng tôi. Giả vờ như mọi thứ đều bình thường, tôi đột nhiên nhớ ra tin nhắn mà Hà gửi cho tôi. Gửi tin nhắn đó Lục Hà chắc là chồng tôi, nhưng điện thoại của tôi đã bị người đàn ông lấy đi rồi. Ưu tiên hàng đầu, trước tiên tôi phải đảm bảo an toàn cho mình. Tôi đánh trả một cách khó khăn, ôm lấy đứa trẻ trước mặt tôi hoàn toàn không biết. Lạc Lạc ngoan, tối nay mẹ ngủ với con. Tôi cố gắng kìm nén sự hoảng loạn và lo lắng trong lòng, bình tĩnh bản thân. Người đàn ông trước mắt nhìn tôi dữ tợn. Tôi lập tức bế bé trai chạy vào phòng ngủ nhỏ, quay người khóa cửa lại. Thực ra không phải mẹ tôi, cậu bé phía sau lạnh lùng nói. Khuôn mặt ngây thơ của một đứa trẻ, treo một nụ cười trong giày. Tôi hít một ngụm khí lạnh. Người ở cửa có phải là bố của con không? Tôi ngập ngừng hỏi. Con không nói với mẹ. Cậu bé nghịch ngợm nhảy lên giường, chỉ vào tủ sách nhỏ cạnh giường. Mở ra đi, đừng sợ. Tôi hít một hơi thật sâu. Khoảnh khắc mở tủ, mỗi sợi tóc của tôi đều dựng đứng. Trong tủ sách nhỏ có một bức ảnh đen trắng. Trong ảnh là con trai 3 tuổi của tôi, nhưng tôi chưa bao giờ nhìn thấy bức ảnh này. Trong ảnh, Lạc Lạc mặc một chiếc áo màu trắng. Trên cổ, con treo ảnh tôi tự tay biên soạn cho nó mấy ngày trước. Nhóm trông giống như một bức ảnh di sản hơn. Mặc dù là con trai của mình, tôi vẫn không thể không sợ hãi. Góc ảnh đã hơi vàng rồi. Giống như một số năm, tôi lật mặt sau của bức ảnh. Ngày mùng 1 tháng 5 năm 1990, câu lạc bộ chúc mừng sinh nhật Lạc Lạc. Một dòng chữ Hán viết bằng bút của giáo viên. Nó giống hệt chữ viết tay của tôi. Năm 1990, tôi thậm chí còn chưa được sinh ra. Nhưng ngày mùng 1 tháng 5 thực sự là sinh nhật của Lạc Lạc. Rõ ràng là ngày sinh, tại sao chụp như ảnh? Giờ này, tôi chỉ cảm thấy như bộ não sắp nổ tung. Đau đớn, tiếng gõ cửa kéo tôi ra khỏi sợ hãi. Đừng ra ngoài đó, hắn sẽ giết mẹ. Cậu bé đột nhiên nắm chặt cánh tay tôi. Trong mắt có một sự thương hại phức tạp. Hắn là bố con à? Tôi lại hỏi thăm dò. Cậu bé ngập ngừng một lát, vẻ mặt có chút rắc rối và đau đớn, chỉ lắc đầu. Người đàn ông không phải là bố nó. Hắn là ai? Tấm cửa hình như sắp bị đàn ông gõ hỏng rồi. Theo bản năng tôi dùng thân thể để chống cự. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng người đàn ông phát ra. Sau tiếng hét đau lòng, không còn âm thanh nào nữa. Lâu lắm rồi bên ngoài không có động tính, tôi mới dám nhẹ nhàng đẩy cửa ra một khe hở. Ngoài cửa tối đen như mực, yên lặng làm cho tóc người ta dựng ngược. Một vũng máu trên sàn nhà hiện ra trước mắt. Máu hơi khô, dùng dấu vết của cây lau nhà. Có ai đó đã giết người đàn ông và vứt xác không? Tôi bị sốc bởi suy nghĩ của mình. Mồ hôi đã làm ướt trán rồi. Không qua được nhiều như vậy đâu. Chạy trốn là điều quan trọng nhất. Tôi nhanh chóng chạy đến cổng, nhưng phát hiện cửa đã bị khóa từ lâu rồi, và tôi không thể mở nó bằng chìa khóa của mình. Lúc này tôi càng chắc chắn đây chắc chắn không phải là nhà tôi. Vậy đây là đâu? Tại sao tôi lại ở đây? Trong đầu tôi trống rỗng. Sự sụp đổ triệt để. Người đàn ông đóng vai đó cứ như vậy, trống đã biến mất, chỉ còn lại một vũng máu. Tôi ngồi bất lực trên mặt đất, mệt mỏi về thể chất và tinh thần. Đột nhiên tôi nghĩ đến cậu bé đó. Mặc dù nó chỉ là một đứa trẻ, nhưng nó cũng xuất hiện kỳ lạ. Hắn phải biết điều gì đó. Tôi đứng dậy bước nhanh về phía căn phòng nhỏ. Khi mở cửa, tôi chỉ cảm thấy lạnh ở lưng. Bên trong không có ai cả. Trái tim tôi đập dữ dội. Cậu bé đó cũng bốc hơi như không khí lạnh. Mỗi sợi tóc của tôi nổi da gà. Ngay khi tôi quay đầu lại, một cơn đau tập trung đến từ phía sau đầu. Tôi quay người cứng ngắc, mơ thấy một bàn tay với một cây gậy treo giữa không trung. Khi tỉnh lại, tôi đã bị trói chặt vào ghế rồi. Miệng bị bịt chặt bằng băng keo. Nhìn xung quanh, nơi này giống như một kho lạnh. Xung quanh lạnh bất thường. Xin lỗi anh Lục, chúng tôi vẫn chưa tìm thấy vợ của bạn. Tiếng động bên ngoài kho lạnh làm rối loạn suy đoán của tôi. Đồng chí cảnh sát, vất vả rồi. Vợ tôi không khỏe, lại mất tích nhiều ngày như vậy. Thực ra tôi đã chuẩn bị tâm lý rồi. Trong giọng nói của Lục Hà rất lo lắng. Nhưng sau những gì đã xảy ra trước đó, tôi mới biết anh ta giả dối như thế nào. Tôi cố gắng dùng chân đá vào chân ghế, cố gắng tạo ra tất cả những âm thanh yếu ớt.
Tôi không muốn chết cóng ở đây, nhưng mà biên độ động tác quá nhỏ. Âm thanh phát ra bên ngoài hoàn toàn không nghe thấy. Cảnh sát bên ngoài dường như đã sẵn sàng rời đi. Trong lòng tôi ngày càng lo lắng, nhưng không có cách nào. Ngay khi tôi định bỏ cuộc, cánh cửa lạnh lẽo đột nhiên mở ra. Cậu bé đóng vai Lạc Lạc xuất hiện ở cửa. Tôi cố gắng tạo ra âm thanh cho nó, bảo nó giúp tôi tháo dây thừng ra. Hắn nhìn tôi một cái. Ai ngờ giây phút sau, mắt lại chuyển sang một bên. Quay lưng lại, gật đầu mạnh mẽ về phía trong hư không. Khoảnh khắc tiếp theo, hắn chạy tới. Mặc dù vất vả nhưng vẫn tháo được sợi dây trên người tôi. Tôi không quan tâm, nghĩ về hành sáu kỳ lạ của hắn, chỉ vội vàng chạy ra khỏi kho lạnh. Nhanh quá! Tôi đâm đầu vào cảnh sát đang chuẩn bị đi, bà Lục. Cảnh sát và Lục Hà. Dưới sự điều tra của cảnh sát, chồng Lục Hà bị bắt. Lục Hà thừa nhận sự thật bạn gái ngoại tình Lý Hồng. Dưới sự đe dọa của Lý Hồng, Lục Hà giết chết Lạc Lạc mới 3 tuổi. Để tìm một vật tế thần, hắn nghĩ ra cách biến tôi thành kẻ điên. Bởi vì người điên nói gì cũng sẽ không ai tin. Với sự giúp đỡ của Lý Hồng và rất nhiều tiền, họ đang ở trong một nhà kho cũ, xây dựng phòng mẫu rất giống nhà tôi. Lên kế hoạch để biến tôi thành kẻ điên. Không ngờ, tôi không điên như họ đã lên kế hoạch. Vậy, họ lại định bỏ tôi vào tủ lạnh để chết cóng. May mắn thay, cậu bé đó đã cứu tôi vào giây cuối cùng. Cuối cùng Lục Hà và Lý Hồng đều bị cảnh sát bắt đi. Tôi đã nhận nuôi con trai của Lý Hồng, cậu bé giả làm Lạc Lạc. Hắn tên là Phong Cảnh, thật là một cái tên hay, nó thông minh như Lạc Lạc. Theo yêu cầu của Lý Hồng biến thái, hắn đành phải giả làm con của tôi. Nó không hiểu người lớn đang làm gì. Hắn chỉ là bản năng tốt bụng. Làm tôi sợ, sau này con sẽ đổi tên thành Lạc Lạc, nghe chưa? Tôi giúp Phong Cảnh đổi thành quần áo cũ của Lạc Lạc, nhưng tên và quần áo đều là đồ của Lạc Lạc. Con không muốn làm hỏng đồ của anh ta. Phong Cảnh chớp mắt nhìn tôi. Tôi giả vờ không nghe thấy, giúp nó cài nút. Trẻ con phải ngoan ngoãn, nếu không sẽ bị trừng phạt. Tôi vỗ vai nó. Trong đôi mắt to và đen của hắn, tôi nhìn thấy nụ cười kinh khủng trên mặt mình. Phong Cảnh, tên tôi là Phong Cảnh. Từ nhỏ tôi đã là một đứa trẻ không được mong đợi. Mẹ bận việc, ngay cả khi không bận, cũng sẽ ở với một người chú, không quan tâm đến tôi. Và ở trường mẫu giáo, bọn trẻ cũng không thích tôi. Cậu là một đứa trẻ không có bố, đáng bị bắt nạt. Nhìn kia, anh ta không dám nói nữa. Mẹ tôi nói mẹ anh ấy là một người phụ nữ tôi, hồ ly tinh tiểu tam, chuyên phá hoại gia đình người khác, cướp bố của người khác. Chính xác, mẹ nó là người phụ nữ xấu. Nó là con của một người phụ nữ xấu. Chắc chắn cũng không phải là một điều tốt. Các bạn học nói chuyện phiếm, những lời nói rất khắc nghiệt. Tôi buồn, nhưng lại không biết phản bác như thế nào, bởi vì những gì họ nói đều là sự thật. Đừng bắt nạt anh ta. Ngay lúc này, một cậu bé đẩy đám đông ra, chặn trước mặt tôi. Anh ấy là Lạc Lạc. Tôi biết hắn tồn tại. Cậu ấy thường xuyên ở bên mẹ, con trai của chú, nhưng tôi không hiểu tại sao anh ấy lại giúp tôi. Rõ ràng anh ta nên ghét tôi, hoặc ghét tôi như những người bạn nhỏ khác. Nhưng anh ấy lại nói đó không phải lỗi của tôi. Tôi nghĩ anh ấy có thể không hiểu, hoặc có thể là không biết gì cả. Bố anh ấy đã bị mẹ tôi cướp mất rồi. Nhưng kể từ đó, hắn thường chơi với tôi. Mỗi khi ai đó bắt nạt tôi, anh ấy cũng sẽ giúp tôi, mặc dù anh ấy còn trẻ hơn tôi. Và chúng tôi trở thành bạn tốt. Cho đến một đêm, khi tôi sắp ngủ, đột nhiên, toàn thân ướt đẫm xuất hiện trước mặt tôi. Lạc Lạc, bạn bị sao vậy? Bố tôi ép tôi xuống nước. Như là nghĩ đến chuyện gì đó không tốt. Anh ấy khóc hết hơi. Sau này tôi mới biết, Lạc Lạc bị bố hắn đè xuống nước giết chết. Và lúc này, trong phòng khách truyền đến giọng nói của mẹ và người chủ đó. Tôi 5 tuổi rồi, là một đứa trẻ lớn. Trong một số điều họ nói, khiến tôi nghĩ đó không phải là điều tốt. Tôi run lên vì sợ hãi. Nhưng không lâu, mẹ tôi đến mở cửa phòng tôi, muốn tôi giả làm Lạc Lạc. Nhưng Lạc Lạc đã chết rồi. Con không muốn nghe lời mẹ, nhưng hắn lại đe dọa tôi. Nếu tôi không làm thì không cần tôi nữa. Con không muốn không có mẹ. Sau khi mẹ đi, Lạc Lạc trong phòng nhìn tôi một cách đáng thương và nói: Xem anh trai, cứu mẹ tôi. Cứu mẹ tôi, Lạc Lạc là người bạn tốt nhất và duy nhất của tôi. Và mẹ ơi, những gì họ làm là những điều tồi tệ. Tôi chắc chắn không thể đứng nhìn. Vì vậy, trong người chú giả làm bố của Lạc Lạc, khi muốn đánh chết mẹ Lạc Lạc, tôi chặn hắn lại. Tôi bảo mẹ của Lạc Lạc ngủ với tôi, như vậy chú kia không có cách nào đánh được hắn. Và bảo cô ấy kể chuyện cho tôi nghe. Tôi hy vọng cô ấy có thể tỉnh lại.
sau đó thoát khỏi cái lồng đó sớm hơn, nếu không cô ấy sẽ phát điên. Trong trường hợp đó, Lạc Lạc sẽ không có mẹ. Bố hắn đã bị mẹ tôi cướp mất rồi. Hắn không thể không có mẹ nữa. Quả nhiên mẹ của Lạc Lạc rất thông minh. Rất nhanh từ cái tôi cố ý để lại, trong sách truyện tìm thấy manh mối, nhưng bên trong cũng có giả vờ công lao của người chú của bố Lạc Lạc. Nếu không phải hắn đem sách từ nơi cao như vậy lấy xuống phía sau, tôi coi như là để anh ta đi trước, cũng không có cách nào đặt sách truyện ở vị trí dễ thấy trên giường. Sau khi mẹ của Lạc Lạc phát hiện ra sớm hơn, chắc chắn rồi, mẹ của Lạc Lạc sẽ sớm biết thôi. Chúng ta trốn ở đâu? Chỉ là tôi không nghĩ tới bố của Lạc Lạc lại có thể tàn nhẫn như vậy. Cứ để hắn điên cũng được, còn muốn giết hắn, sẵn sàng đóng băng cô ta đến chết. May mà tôi còn là một đứa trẻ, không ai trong số họ để ý đến tôi. Bây giờ tôi đã nghe lời mẹ tôi, cũng giúp Lạc Lạc, và mẹ anh ấy đã đưa tôi đến nhà anh ấy. Sau này tôi có thể giống như trước đây, tiếp tục chơi với Lạc Lạc. Chỉ là mẹ của Lạc Lạc lại nói, sau này tôi sẽ gọi là Lạc Lạc, còn phải cho tôi quần áo cũ của Lạc Lạc để mặc. Không biết tại sao, tôi cảm thấy hơi sợ.